sinh nhật tình đầu, và mình được đóng gói như món quà bất ngờ. Cô bé nghèo từng mặc áo đồng phục rách giờ đã thành phú bà của Hải Thành. Nhưng ánh mắt của anh ấy lạnh như băng. Ai nấy đều đang cười nhạo, vì mình từng là tiểu thư kiêu căng mà. Họ nghĩ mình không chịu nổi sự sỉ nhục này, nhưng thật ra mình chỉ quỳ xuống như một đứa ngoan ngoãn. Mình chỉ cầu xin anh mở thêm vài chai bình tử, ai mà biết được thực tế đã dạy mình rằng tiền quan trọng hơn cả tự trọng. Bị bịt mắt và đẩy vào phòng bao, mình căng như dây đàn, tay nắm chai bình tử phân chia cứng. Chỉ một chai bình tử này thôi cũng bằng nửa tháng lương của mình đấy. Mà nếu làm rơi thì tiêu đời luôn. Đang lo lắng hết sức thì một giọng nói ngọt ngào vang lên, tiết mục chính của tối nay tới rồi đây. Mình vừa đứng vừa cố gắng bình tĩnh, nhưng không khí im ắng lạ thường. Cuối cùng, nhân vật chính cũng lên tiếng. Đó là một cô gái điềm tĩnh, giọng hơi khản nhưng rất quen thuộc. Người phụ nữ bên cạnh bật cười và tháo chiếc nơ bướm sau đầu mình. Dải băng mắt từ từ rơi xuống, và cả căn phòng hiện ra. Một nhóm bà con ngồi trên ghế sofa, nhìn mình chằm chằm nhưng không ai nói gì. Ngồi chính giữa là một cô gái trẻ trung với dáng người mảnh mai, nét mặt hơi mệt mỏi. Và đây, là người yêu cũ của mình. Mình ngừng thở không phải vì nhan sắc của cô ấy, mà vì người đó chính là tình đầu của mình. Cô ấy cười lạnh lùng và bảo, sao cậu lại mang cô ấy đến làm quà cho tớ thế hả? Mình thì chỉ biết im lặng. Cô ấy ngồi gõ nhẹ nhẹ lên tay vịn ghế sofa, ra hiệu cho mình đến gần. Mình run rẩy bước tới, cầm chai bình tử như nắm giữ mạng sống. Rót bình tử mà tay mình cứ run lên, bình tử xoay nhẹ trong ly, ánh mắt cô ấy lạnh như băng, làm mình muốn tắt thở. Cô biết uống bình tử chứ, giọng cô ấy khàn khàn. Mình không dám lắc đầu, uống hết ly bình tử mạnh đến nỗi họng như bị đốt cháy. Uống bình tử như vậy có lẽ là hành động đàn ông nhất mình từng làm. Sáng hôm sau, mình tỉnh dậy trong phòng khách sạn sang trọng, vẫn còn choáng váng. Quản lý gặp mình và cười toe toét, chà, Lưu tổng thật là rộng rãi. Mình chỉ gật đầu yếu ớt, vì đêm qua uống nhiều quá. Khi Lưu dẫn mình lên thang máy, chắc chắn quản lý đã nhìn thấy, nhưng không dám nói gì. Cũng đúng thôi, bây giờ ai dám động vào Lưu chứ? Mọi người nghĩ mình là cái máy kiếm tiền, nhưng tiếc là họ sẽ phải thất vọng. Mình và Lưu như nước với lửa, nhưng không ngờ cô ấy lại nhắn tin rủ mình tới nhà gặp mặt. Một chiếc chân to như Lưu, mình đang cần tiền, nên sao lại từ chối được. Giờ thì mình chỉ sợ dẫm bẩn thảm nhà cô ấy thôi. Lưu mặc chiếc váy đuôi cá đỏ rực, đôi chân thon dài lấp lánh. Mình liếc qua rồi lập tức quay đi, sợ bị đốt mắt. Ở đây mà ở, nhưng phải có mặt khi tôi gọi, không được đi làm. Cô ấy cười nhếch môi. Tôi bao cô, nhưng đừng dùng tiền của tôi cho chị cô. Mình cười khổ, cô biết rõ mà, Lưu, tôi có đồng ý hay không cũng chẳng quan trọng. Cô ấy chỉ nhếch môi lạnh lùng, nhưng tôi sẽ khiến OX sa thải cô đấy. Cô ấy muốn ép hẹo chị mình nhận ra điều đó. Giữa chúng mình có một món nợ, và Lưu đến đây để đòi nợ. Tôi với Như Yên là bạn cùng lớp hồi cấp 3. Hồi đó nhà tôi giàu cực, công ty ba tôi đang ở đỉnh cao. Tôi lớn lên trong biển tiền mà, còn chị tôi Bạch Niệm thực ra không phải chị ruột đâu, chúng tôi không cùng mẹ. Mẹ của Bạch Niệm là vợ cả của ba tôi, hai người cùng gây dựng sự nghiệp từ tay trắng. Phải nói là nếu không có bà ấy, ba tôi khó mà có được như bây giờ. Nhưng ông ấy cũng chẳng nhớ công lao gì đâu, ra ngoài tìm hết cô này đến cô khác, ai nấy đều đẹp như hoa, nối đuôi nhau trèo lên giường ổng. Trong số đó, cuối cùng cũng có một người khôn hơn, nắm ngay cơ hội và có bầu chính là mẹ tôi, Chu Thuần nghèo đến tội, giống như con mèo nhỏ đáng thương vậy. Mẹ tôi, người phụ nữ xinh đẹp ấy, bế tôi vừa sinh ra, hiên ngang bước vào nhà chính. Bà ấy nói, đứa bé trong tay bà sẽ là con trai duy nhất của ba tôi. Lúc đó Bạch Niệm cũng mới sinh thôi, nhưng ba tôi liền bỏ rơi con gái lớn không thèm ngó ngàng. Đúng là đàn ông cổ hủ, trọng nam khinh nữ ra mặt. Ba tôi tất nhiên chỉ coi trọng con trai, còn mẹ của Bạch Niệm thì nhất quyết không chịu ly hôn. Dưới một mái nhà, mẹ tôi và bà ấy đấu nhau mấy năm trời. Thể trạng của bà ấy ngày càng kém, nhưng bà vẫn gồng gánh không chịu thua. Còn mẹ tôi thì có cái miệng sắc bén, làm bà ấy tức đến hẹo. Năm Bạch Niệm mất mẹ, cô ấy chỉ mới 10 tuổi thôi. Mẹ tôi ôm tôi, chỉ vào Bạch Niệm đang thu lu một góc và bảo, con nhỏ đó là đứa con rơi của con chó mất nhà. Tôi cứ tưởng Bạch Niệm sẽ ghét tôi, nhưng không, cô ấy không ghét. Bạch Niệm thật lòng đối xử với tôi như anh em ruột. Cô ấy dùng số tiền tiêu vặt ít ỏi để mua quà cho tôi,
còn ôm tôi trong đêm mưa bão khi ba mẹ không về. Chưa bao giờ cô ấy giận tôi vì tôi là con của bồ nhí, nhưng tôi cũng không dám nói cô ấy là người tốt hoàn toàn. Ba mẹ rõ ràng đã để lại dấu ấn không nhỏ trong cuộc đời của cô ấy. Tôi nhớ lần đầu phát hiện cô ấy đi bắt nạt người khác là năm lớp 9. Cô ấy nhuộm tóc vàng, trang điểm đậm như phù thủy, nắm đầu một cô gái và đập vào tường. Khi bị tôi phát hiện, Bạch Niệm chỉ xoa đầu tôi rồi cười bảo, ê, hút điếu thuốc không? Tôi không dám nói với mẹ tôi, vì bà ấy chắc chỉ vỗ tay khen con gái nhà mình thôi. Bạch Niệm cũng không cho tôi nói với ba vì cô ấy ghét ông, mối quan hệ của họ đã căng thẳng rồi, tôi không muốn làm người khiến nó đổ vỡ. Thật nực cười, tôi đã để mặc chị mình tự do phát triển theo kiểu hoang dại như vậy. Lúc đó đáng lẽ tôi phải nhận ra rằng món nợ này một ngày nào đó tôi sẽ phải trả. Lên cấp 3, tôi quen Như Yên, học sinh xuất sắc nhất trường, chuyên được nhận học bổng. Khi tôi gặp cô ấy chưa phải là bông hoa quý giá của đời như bây giờ, nhưng sự sống động và kiên cường của cô ấy thực sự làm tôi cảm động. Thành tích của Như Yên vượt trội, không ai theo kịp. Cô ấy có nét đẹp sắc sảo, gương mặt nghiêm nghị, nhưng rất dễ chịu khi nói chuyện. Gia đình cô ấy thì tệ, cha mẹ không tốt, tay lúc nào cũng đầy vết chai sạn do làm việc nặng. Cô ấy bảo đó là do phải làm việc vất vả. Giọng nói của Như Yên có chút khàn khàn, nhưng lại rất dịu dàng, mái tóc còn thoang thoảng mùi hương nhẹ nhàng. Tôi chưa từng gặp cô gái nào như cô ấy. Các tiểu thư mà ba tôi quen biết thì lúc nào cũng kiêu kỳ, ung dung vì cuộc sống quá dễ dàng. Nhưng Như Yên thì thật sự chân thật, không hề giả tạo chút nào. Bàn tay cô ấy ấm áp và vững chãi như một tảng đá trước sóng gió. Tôi ngây ngất vì cô ấy, nhưng trong lòng Như Yên chỉ có học hành. Sau nhiều lần thăm dò, tôi phát hiện cô ấy dành toàn bộ thời gian và công sức cho việc học. Cha mẹ cô ấy không ủng hộ cô ấy học, nên tôi cũng không dám làm phiền quá nhiều. Trước kỳ thi đại học, tôi không theo đuổi cô ấy, cũng không tỏ tình. Nhưng tôi không ngờ Bạch Niệm lại nhúng tay vào. Cô ấy để mắt đến học bổng của Như Yên và bắt cô ấy phải nhả tiền ra. Nhưng Như Yên đâu phải dạng vừa, lần đầu, hai người còn combo nhau ngang ngửa, Bạch Niệm bị cào chảy mặt vài đường. Sau đó, Bạch Niệm khôn hơn, rủ thêm cả nhóm người combo hội đồng Như Yên bên ngoài trường. Tôi hoàn toàn không hay biết gì. Nhiều lần tôi tự hỏi nếu tôi phát hiện sớm hơn, có lẽ mọi chuyện đã không đi đến mức này. Nhưng bây giờ thì đã quá muộn. Khi tôi nhận ra Như Yên bị bắt nạt, thì năm lớp 11 đã sắp kết thúc rồi. Ngay cả thầy cô cũng không tin nổi, còn tôi thì phát hiện cậu ấy cầm bút còn không nổi. Nói không đau lòng là nói dối. Lần đầu tiên tôi thấy cậu ấy mắt đỏ lên với tôi, rồi tôi làm điều ngu ngốc nhất đời mình, tôi đưa cậu ấy về nhà, định nhờ bác sĩ riêng của nhà khám cho cậu ấy. Nhưng tôi lại vô tình đụng phải Bạch Niệm, vừa trở về sau một đêm say bí tỉ. Tôi đã quên hết khung cảnh hỗn loạn hôm đó, chỉ nhớ là mình vô cùng bối rối. Tôi biết từ đó mình sẽ chẳng bao giờ có cơ hội ở bên Như Yên nữa. Cậu ấy còn nghĩ tôi cố tình. Tôi không trách cậu ấy, vì thật sự chuyện đó rất dễ hiểu lầm. Một hôm sau giờ tan học, tôi chặn cậu ấy lại, đưa cho cậu ấy một tấm thẻ, và khuôn mặt cậu ấy tái mét. Đến giờ tôi vẫn còn nhớ giọng nói của cậu ấy. Cậu ấy hỏi tôi có phải đang sỉ nhục cậu ấy không? Cậu ấy nói sẽ không bao giờ chấp nhận lời xin lỗi của tôi và muốn Bạch Niệm sống lâu trăm tuổi. Tôi nghĩ chắc có nhân quả thật. Vài năm sau, ba tôi phá sản rồi qua đời, Bạch Niệm thì bị xe tông, trở thành người thực vật. Mẹ tôi thì như cái hoa cần đàn ông để sống dựa, sau khi ba tôi hẹo, bà chỉ còn biết trông cậy vào tôi. Tôi không thể bỏ rơi mẹ mình, cũng không thể bỏ mặc Bạch Niệm. Tôi như đứng giữa biển sâu không đáy. Từ chối Như Yên xong, tôi về nhà. Nhà im lặng đến lạ, cho đến khi mẹ tôi phát hiện ra tôi. Bà ấy cho tôi một cái tát rồi vung vẩy chiếc điện thoại, nó gọi cho mày đấy, gọi gì mà lắm. Ồ, Như Yên gọi để hỏi sao mày từ chối nó à? Tôi không ngờ cậu ấy lại gọi cho mẹ tôi, cái tên danh con đó. Mẹ tôi kéo tai tôi rồi nói, mày thích sống nghèo quá hả? Mày nghĩ mấy năm sung sướng trước đây từ đâu ra? Nhờ tao làm cho ba mày sướng quá còn gì. Bà ấy nghĩ tôi đang giận dỗi vì thể diện. Thật ra, tôi chỉ có hơi tự cao trước đây thôi. Mẹ ơi, nghe con nói. Cổ họng tôi khô khốc, bà ấy bảo, mày hứa ngay cho tao. Rồi bà ấy đẩy tôi một cái, giọng the thế. Đến bây giờ tôi vẫn chưa chịu hứa, nhưng tôi đã bị sa thải. Tôi không có tiền tiết kiệm, mất việc rồi sẽ không chi trả nổi viện phí cho Bạch Niệm. Mà không có viện phí thì phải đưa cô ấy về nhà. Làm gì có chuyện đó.
mẹ tôi sẽ xé xác tôi ra mất. Thế là tôi lại đi nhờ cậy Như Yên. Thư ký của cậu ấy dẫn tôi lên lầu, nhẹ nhàng nói, giám đốc Lưu đang họp, chờ một chút nhé. Tôi ngồi đợi trong phòng tiếp khách từ sáng đến tối. Như Yên bước vào, trên tay cậu ấy còn vắt áo khoác, cậu ấy hỏi tôi có muốn đi ăn tối cùng họ không, nhưng họ là ai? Cậu ấy cười, cậu cũng biết đấy, Cố Tử Yên. Cố Tử Yên là bạn học cũ của tôi hồi cấp 3. Vài hôm trước tôi còn thấy cậu ấy trên TV, bây giờ cậu ấy đã là diễn viên nổi tiếng. Dù hỏi nhưng Như Yên không cho tôi cơ hội từ chối. Và khi Cố Tử Yên nhìn thấy tôi, sắc mặt cậu ấy cũng chẳng vui vẻ gì. Cố Tử Yên trông hợp gu với thẩm mỹ của phụ nữ, có vô số fan nữ. Nhưng tôi cá là fan nữ của cậu ấy không ngờ rằng giờ đây cậu ấy đang dựa dẫm vào vai của Như Yên như một con họa mi non. Tôi chẳng biết nói gì, chỉ cắm đầu vào ăn. Ăn xong, Như Yên lái xe đưa tôi về lại căn hộ cũ. Cậu ấy châm một điếu thuốc và nói, có gì cần nhờ thì nói đi, tôi sẽ giúp. Tôi muốn ra ngoài làm việc. Tôi nói một cách chân thành. Cậu ấy cười khẩy, ra ngoài làm tiếp viên à? Tôi cúi đầu sâu hơn. Khi ba tôi phá sản, tôi chưa kịp học xong đại học, nên giờ tôi chỉ có bằng cấp 3. Với tấm bằng này, tất cả những dự định tương lai của tôi giờ đều chỉ là trò cười. Tôi biết mình không thể thuyết phục cậu ấy trả luôn viện phí cho Bạch Niệm được. Dù sao thì cậu ấy cũng chẳng có trách nhiệm gì với chuyện đó. Nhưng tôi thật sự hết cách rồi. Công việc ở ốc là tốt nhất tôi có thể tìm được, mà giờ tôi bị đuổi rồi. Tìm lại công việc tốt hơn à? Còn khuya, cậu ấy vẫn giữ thói quen cũ, gõ cạch cạch trên bàn như hồi đi học. Tôi không cần biết 300.000 mỗi tháng kia tiêu vào đâu. Như Yên vừa mở miệng, cơn sóng ngập đầu tôi liền ập tới. Tôi ngẩng đầu lên, không tin nổi những gì mình vừa nghe. Cậu ấy nhìn tôi lạnh lùng, nhưng giọng lại vẫn nhẹ nhàng, thôi vậy, tôi mệt rồi. Cậu ấy ngáp, kéo nhẹ cổ áo tôi. Trái tim tôi nhảy nhót không kiểm soát. Như Yên vẫn xinh đẹp như ngày nào. Bao nhiêu năm sống sung sướng đã biến cậu ấy thành một tiểu thư đích thực. Còn cánh cửa của thế giới thượng lưu thì đóng phân chia với tôi. Trong tiếng nhạc du dương, tôi đặt một nụ hôn lên môi cậu ấy. Đi làm là bán linh hồn, nhưng giờ tôi không chỉ bán linh hồn mà còn phải bán luôn cả thể xác. Khi mẹ tôi biết, bà vỗ vai tôi, không hổ danh là con của mẹ. Không biết bà nghĩ gì khi nói câu đó, nhưng tôi và Như Yên đã thực hiện một giao dịch tiền tình không thể bàn cãi. Cậu ấy dẫn tôi đi dự vài buổi tiệc bạn bè không quan trọng. Còn trong cái giới nhà giàu ở Hải Thành, chẳng có mấy ai mà tôi không biết. Có vài kẻ không ưa tôi, chẳng hạn như Trần Tử Hành. Hắn ta cười gượng, giơ ly lên, lâu rồi không gặp Bạch ca nhỉ. Tôi cạn ly với hắn, xem như chào mừng tôi quay lại cái vòng tròn này. Hắn cười lớn rồi va chạm ly với tôi mạnh đến nỗi tôi suýt làm đổ ly lên đầu hắn. Nhưng mà làm vậy thì cũng không chắc Như Yên sẽ nói giúp tôi. Cậu ấy không thèm ngước mắt lên nhìn tôi. Thấy vậy, Trần Tử Hành và đám bạn càng mạnh miệng hơn, khoác vai bá cổ tôi mà nói, được Tổng Lưu để ý thì coi như có phúc rồi đấy. Dù cậu ấy có hơi lăng nhăng chút. Nhưng mà, phụ nữ ấy mà, lăng nhăng chút cũng có sao đâu. Tôi ngớ người, nhìn sang Như Yên, nhưng cậu ấy chẳng cho tôi lấy một ánh mắt. Ánh sáng từ màn hình điện thoại làm cho cậu ấy trông càng thêm trắng trẻo. Cậu ấy cúi mắt xuống, hàng lông mi dài như hai cái chổi nhỏ. Cậu ấy cười, nụ cười nhẹ nhưng cũng đủ để lộ má lúm đồng tiền. Tim tôi bỗng dưng loạn nhịp. Chẳng mấy chốc, tôi đã hiểu ý của câu lăng nhăng chút. Tôi đọc tin đồn về Cố Tử Yên trên mạng, nói rằng cậu ấy đang được một bà đại gia bao nuôi, còn có cả ảnh nữa. Người cao cao trong bức ảnh đó, dù có hóa thành tro, tôi cũng nhận ra. Tôi xem đi xem lại bức ảnh Cố Tử Yên và đại gia của cậu ấy. Hai người đẹp đôi vô cùng, còn tôi hóa ra là thằng hề. Tôi ngồi trong phòng tối, úp ngược cái điện thoại xuống bàn. Ánh sáng ngoài cửa sổ như dải ngân hà mênh mông. Tôi ngồi đó, lòng đau như cắt. Thật ra tôi luôn là người khó nhận ra sự thật. Lúc nào cũng nghĩ mình có chút gì đó đặc biệt trong lòng Như Yên. Nhưng sự xuất hiện của Cố Tử Yên đã đập tan ảo tưởng đó. Công ty của cậu ấy nói họ là người yêu, và Như Yên còn tự quay video để giải thích, nói cảm ơn mọi người đã quan tâm. Giờ tôi và Tử Yên là người yêu. Trong video, cậu ấy cười rạng rỡ, tay nắm phân chia tay Cố Tử Yên. Người yêu ư? Vậy còn tôi thì sao? Tôi thậm chí không nhớ đã có lúc Cố Tử Yên và Như Yên nói chuyện với nhau. Sau khi công khai, Cố Tử Yên chẳng được lợi gì, còn fan của cậu ấy thì nổi giận.
Họ nói thẳng thắn yêu đương mà lại đi ôm chân đại gia thì có gì mà tự hào. Nhưng Như Yên có vẻ rất vui, cậu ấy bỏ mặc tôi ở đây, hào hứng chuẩn bị cùng Cố Tử Yên tham gia chương trình hẹn hò. Nhìn cậu ấy, trong đầu tôi chỉ hiện lên hình ảnh một cô bé đang yêu. Tôi thì chỉ là tình nhân riêng của cậu ấy, nên cậu ấy đi quay chương trình, còn tôi rảnh rỗi chẳng có gì để làm. Lâu lắm rồi mới được thảnh thơi như thế. Tôi đi thăm chị Bạch Niệm ở viện dưỡng lão. Chị ấy nằm im, tóc vàng nhuộm ngày xưa đã cạo chọc hết rồi, giờ để tóc đen dài, trông ngoan hiền hẳn ra. Có tiền của Như Yên, cuộc sống của tôi thoải mái hơn, nhưng tôi vẫn thấy ngột ngạt. Không phải vì áp lực tài chính, mà vì tôi thích cậu ấy. Tôi chỉ muốn cậu ấy cũng thích mỗi mình tôi thôi. Tôi tham quá chăng? Vừa dùng tiền của cậu ấy để nuôi Bạch Niệm, vừa muốn cậu ấy thích tôi. Tôi ngồi đó cả buổi chiều, đến khi trời tối hẳn mới đứng dậy vỗ vỗ cái chân tê của mình. Chị, em về đây. Hàng mi của chị ấy khẽ động đậy. Tôi sững sờ, chị, em không ngờ chị tỉnh lại. Cả phòng đầy y tá, còn bác sĩ đứng ngoài với vẻ mặt nghiêm trọng dặn dò tôi. Việc bệnh nhân tỉnh lại là rất khó, nên cậu phải chăm sóc thật kỹ. Không được để chị ấy bị kích động. Tôi chỉ biết gật đầu lia lịa. Sau khi kiểm tra xong, y tá để tôi ở lại một mình với Bạch Niệm. Chị ấy đã hôn mê nhiều năm. Tôi gần như quên mất cách nói chuyện với chị ấy. Chị, dạo này chị khỏe không? Giọng của chị ấy yếu ớt, cũng tạm. Tim tôi như rối thành mớ bòng bong, miệng vẫn trả lời theo phản xạ, em cũng ổn. Bạch Niệm gật đầu, không nói thêm gì nữa. Chị ấy tỉnh rồi, Như Yên liệu có biết chuyện này không? Nếu cậu ấy biết, cậu ấy sẽ làm gì? Tôi không nghĩ Như Yên là kiểu người sẽ tha thứ cho kẻ bắt nạt. Nhưng Bạch Niệm là chị của tôi. Tôi đứng dậy, mặt tôi chẳng tốt đẹp gì, em đi trước đây, hôm khác sẽ ghé thăm chị. Thật ra mà nói, đó gọi là chuồn lẹ. Như Yên bận quay show hẹn hò, chẳng có thời gian để ý đến tôi. Thế nên phần lớn thời gian rảnh của tôi là ở viện dưỡng lão, trò chuyện với Bạch Niệm. Chị ấy hôn mê mấy năm, nên bây giờ không theo kịp xã hội. Cái gì chị ấy không biết, tôi đều kể lại hết. Cho đến một ngày, tôi đang ngồi gọt táo, thì có điện thoại gọi tới. Tôi theo thói quen gọi chị Bạch Niệm nhấc máy dùm. Đến khi chị ấy bắt máy, tôi mới nhận ra, ủa, giờ ai mà gọi tôi, chắc chắn là Như Yên rồi.